Phương pháp đẻ không đau, gây tê màng cứng có thật sự an toàn, trong quá trình sinh nở có khoảng 70% sản phụ sẽ cảm thấy đau dữ dội hoặc đau không thể chịu nổi khi chuyển dạ sinh con. Với sự tiến bộ của y học thì phương pháp đẻ không đau lại đang ngày càng được các bà mẹ lựa chọn cho chuyến vượt cạn của mình. 1. Phương pháp đẻ không đau là gì? Là một phương pháp gây tê vùng được áp dụng cho giảm đau khi chuyển dạ. Thuốc tê được tiêm vào một khoang bao bọc xung quanh tủy sống, khoang NMC. Thuốc gây tê sẽ được tiêm ngắt quãng hoặc bằng bơm kim điện tự động. Bơm liên tục với tốc độ rất nhỏ và ổn định cho tới khi em bé ra đời, nhờ đó sản phụ sẽ được giảm đau để cuộc đẻ nhẹ nhàng hơn. Nhanh hơn, bé cũng ít bị sang chấn hơn. Đa phần, phương pháp gây tê màng cứng được thực hiện khi cổ tử cung của sản phụ mở từ 3 đến 8 cm. Nhưng cũng có thể được thực hiện sớm hơn nếu sản phụ cảm thấy đau nhiều hoặc trong một số trường hợp bệnh lý của người mẹ. Một vài trường hợp đẻ không đau cũng được thực hiện khi cổ tử cung đã mở nhiều hơn 8 cm. Miễn là em bé vẫn chưa xuống quá sâu trong khung chậu của mẹ. 2. Có nên tiêm thuốc đẻ không đau hay không? Phương pháp đẻ không đau thường được bác sĩ tư vấn cho các sản phụ và được thực hiện bởi bác sĩ chuyên khoa gây mê hồi sức khi sản phụ có nhu cầu và không bắt buộc đối với sản phụ. Một liều thuốc tê giúp đẻ không đau được tiêm qua ống thông và khoang ngoài màng cứng. Cơn đau chuyển dạ của sản phụ sẽ giảm hẳn sau khoảng 10 phút. Tác dụng của thuốc giảm đau sẽ kéo dài trong khoảng 45 đến 70 phút, nếu quá trình chuyển dạ lâu có thể phải gây tê lại từ đầu hoặc tiêm thuốc. Gây tê ngoài màng cứng cho phép sản phụ nhận biết cơn gò tử cung và vẫn trải qua quá trình dặn đẻ bình thường. Bởi thế việc có nên tiêm hay không phần lớn phụ thuộc vào nhu cầu của sản phụ. 3. Tiêm thuốc gây tê màng cứng có hại không? Những ưu nhược điểm về thuốc gây tê màng cứng, mẹ bầu cần nên tham khảo kỹ trong quá trình sinh nở của mình. Lợi ích của giảm đau trong đẻ, gây tê NMC có lộ trình giảm đau hiệu quả xuyên suốt cuộc chuyển dạ. Bác sĩ gây tê có thể kiểm soát được hiệu quả giảm đau thông qua điều chỉnh linh hoạt loại thuốc, liều lượng và cường độ của thuốc. Thông qua đó bác sĩ sản khoa có thể chỉ huy được cuộc đẻ theo xu hướng tốt nhất cho thai nhi và cho mẹ. Vì hiệu quả của thuốc chỉ khu trú ở một vùng, sản phụ sẽ tỉnh táo và ý thức được toàn bộ quá trình chuyển dạ và sinh con của mình. Không giống như gây mê, đối với gây tê ngoài màng cứng, chỉ một lượng thuốc rất nhỏ có thể ảnh hưởng tới em bé. Đủ giảm đau khi có chỉ định can thiệp khác, VD, lấy thai bằng forceps, cắt tầng sinh môn. Kiểm soát tử cung sau khi sổ rau, khâu tầng sinh môn. Nếu phải mổ lấy thai cấp cứu thì có thể sử dụng chính catheter NMC có sẵn để làm vô cảm khi mổ và làm giảm đau sau mổ. Nhược điểm của phương pháp giảm đau này, sản phụ phải nằm tư thế nghiêng người, cong lưng. Hai đầu gối co sát lên cao trong lúc bác sĩ gây tê NMC gây khó thở và khó chịu cho bụng bầu. Cơn co tử cung có thể phần nào bị ảnh hưởng bởi thuốc gây tê làm cuộc chuyển dạ kéo dài hơn nhưng khắc phục được bằng việc theo dõi tần số và cường độ cơn co tử cung nhờ monitoring và điều chỉnh bằng thuốc. Thuốc gây tê dùng trong gây tê NMC có thể gây hạ huyết áp tạm thời và giảm lượng máu đến em bé khiến nhịp tim của bé giảm. Vấn đề này được kíp đỡ đẻ theo dõi chặt chẽ và được can thiệp điều trị ngay nếu cần thiết. Thuốc tê được dùng trong gây tê NMC có thể gây ngứa, đặc biệt ở vùng mặt của sản phụ. Nó cũng có thể khiến buồn nôn nhưng nhẹ và ít gặp hơn so với hình thức dùng thuốc gây mê toàn thân. Sau TNMC có thể mất cảm giác buồn tiểu, vì vậy sản phụ được chỉ định đặt ống thông tiểu để hỗ trợ tiểu tiện. Sau khi đẻ, có cảm giác đau mỏi ở vùng lưng ở một vài sản phụ nhưng cảm giác này giống như ở các phụ nữ mang thai không làm gây TNMC. Hiện tượng đau đầu sau khi đẻ với sản phụ dùng phương pháp TNMC cũng thường xảy ra. Nếu chỉ thoáng qua và mức độ nhẹ thì không cần điều trị cũng sẽ tự hết, không để lại di chứng thần kinh gì. Nếu đau nhiều có thể truyền dịch, dùng thuốc, hướng dẫn sản phụ tư thế nằm, cách ăn uống, nghỉ ngơi. 4. Phương pháp đẻ không đau có hại không đối với em bé sơ sinh không? Thuốc tê sử dụng để gây tê ngoài màng cứng hoàn toàn không gây nguy hiểm gì cho bé. Gây tê màng cứng chỉ ngăn chặn dẫn truyền thần kinh, cảm giác đau ở bà mẹ, không gây độc cho em bé. Huyết áp của mẹ trong quá trình gây tê phải được giữ ổn định và theo dõi thường xuyên hay điều chỉnh bằng thuốc sao cho an toàn cho bé. Nhấn đăng ký kênh để cập nhật những kiến thức hữu ích nhé. Hành trình bỉm sữa nuôi con khỏe dạy con ngoan.